này khó tìm lắm đấy. Có gì không bà? Đâu này. Đâu chỗ này. Chỗ này khó tìm lắm. Rộng khó. Nó lao ra cả vào chân cô. Gốc cái đấy đi. Đảo cởi cái gốc này lên. Thôi từ từ. Đằng nào thế đảo luôn cha này. Đảo luôn xiên đấy. Đấy. Đấy xiên đấy xuống. Đấy tận phía dưới đấy. Từ từ. Cái gì đấy? Đấy rồi á? Đấy không. Đây. Đấy, đào xuyên thẳng đấy. Trên mắc ngay khó đào đấy. Khó đào đấy. Vào rồi. Tôi đưa tôi ra xả từ trên xuống. Này. Đào này khó đào đấy. Đấy. Đưa xuống con rồi. Đưa con dao đây, Để tôi gạt đây. Có tay vào nó bập phát. Tắt bình tĩnh như đây. Ai đi đâu mà chả bình tĩnh. Đá. Phía dưới nó đá. Đi vào hầm. Cái đây kiểu như là dưới gốc cây. Đấy rồi. Thấy không? Đặt sang ngang bên này này. Đấy ông đặt theo mình đấy. Đấy. Lấy cái ấy chặt cái này. Đấy, chặt đi. Đó. Rồi, đến rồi sao? Đấy. Cửa hàng đấy rồi. Đây. Bới rồi. Thế sao đấy? Bới con. Chọc cuỗng vào nữa. Chọc cứ đào đi, cái đào tiếp đi. Chạy đến được, chạy bắt được. Đây. Đấy. Đó. Có đào đấy không? Đấy, mềm. Đất mềm. Đấy. À, sụt rồi. Phải nó đấy không? Sụt rồi. Đấy cái móc. Đấy. Sụt rồi. Chọc phát nữa. Vừa sụt đấy à? Rồi. Ai da. Mắc cây. Vẫn có đá. Sụt ở đấy nhưng mà nó vẫn còn đá. Nó còn tự đến. Nó cắn vào tay bỏ mẹ. Cắn vào tay.
cái to luôn đấy. Đấy. Cái móc đâu, cái móc Sút đâu? rồi. Sút rồi. Biết rồi, nhìn thấy rồi, nhưng mà cái móc đâu ạ? À dạ. Cái móc đâu ấy? Ôi, thì nhìn thấy gì không ạ? Thụt tí chồng ấy. Tí chồng. Sâu trong kìa. Đấy. Lấy cái móc keo ra thử. Sâu trong. Vẫn chưa thấy lắm đâu. Đâu rồi? Tối om. Tối thế. À, kìa, nhìn thấy rồi. Ui ơi. Nhìn thấy đầu nó bốc thò ra. ra đầu, thế là ra dưới đầu rùa ạ. Nhìn thấy rồi. Đấy. Bại trong. Cũng khó bắt đấy, bơi sâu này. Ôi, lại thụt vào rồi. Cái đảo đi. Nhìn thấy cái khúc đó rồi. Tôi nhìn thấy rồi, tôi cũng nhìn thấy rồi. Nhưng mà thò ra đi. Đấy, đây rồi. Ui, kìa. Ôi. To nhé. Ôi. Nào, Cũng bỏ công đấy nha. lấy túi. Từ. Bắt đi để tôi đi lại tôi lấy túi. Sâu lắm. Khỏi ra đấy. Kìa, mất rồi, ôi rồi. Mà nó phí ra. Lại đưa tôi khỏi. Giúp bả mà quả. Nhưng lại lại đi chạy đuổi được. Mày quá. Mày quá túm được đuôi. Vẫn chạy được. Mày quá túm được đuôi đó. Đó, bé. Rồi, ok. Rồi. Ui. Giúp vào cỏ này rất khó. Giúp vào cỏ đây. Thế. Đấy. Đúng rồi. Đấy, cho túi. Cho túi. Từ từ đã. Kiếm. Đào tiếp đi xem có con không. Lúc như con bội con mà. Thôi. Mày chạy cho túi à? Cho túi rồi. Đâu? Lấy cái cây chọc thử nào. Queo thử nào. Ê, con mềm. Ngon mà. Đấy. Khả năng có đấy. Ê, đây. Con. Cho luôn đi. Ê, còn em nữa đây. Ai da, chồng ngủ sâu lắm vậy. Ê, hình như trong con vậy. tôi tiếng phù. Con này cái hay con trong. Con trong. Này thì đào tiếp đi. Lấy túi. Đây. Cởi ra. Ai da, mẹ con này. Ta đi chạy mất. Em đây. Giống nhau thế nhỉ? Nhưng con này bé hơn tí. Con nó thường nó ở nhỏ nó phải qua. Màu ra. Có con nướng con bé đi. Chả nhẹ con nào nó cũng bằng nhau ạ. Ui. Đấy. Tôi nghe tiếng rồi. Tôi thấy ông chọc vào nó trong này thật. Đấy. Này. Ôi. Em này đỡ rực luôn. Này. Em này đỡ rực. Ôi ơi. Hạ thấp xuống để tôi lấy túi. Đấy, không. Kìa, đừng để nó sao nó mất đấy. Con này to. Dí vừa chẳng chết. Kìa. Dí nhẹ thôi chẳng mẹ bẹp đầu chết đấy. Cứ dí xem. Lấy dí để lúc này. Ui. Rồi. Thế. Còn nữa ông ta. Này nhìn trong có gì ạ? Trong có gì kìa? Chắc kìa. Đấy.
đi đâu? Có nhiều cái như là cái gì xác nó hay là gì trèo ra đấy. Hay còn con nữa. Xác không ạ? Cái mảnh xác nữa. Ai, chắc hết rồi. Hết rồi đi. Thôi này, hãy đi, đợi mẹ đi. Từ từ, Mẹ ôn lại. Ăn gì? ấy vào đây cho con nào nó chui vào. Nhớ nhá. Đấy. Con nào nó chui vào tốt. Về đấy. Ở đây. Mai kia sang biết đâu lại mẹ gặp lên lại. Đi ra. Đi ra. Đi ra.